Kính chào đại chúng. Kính chúc đại chúng luôn thật nhiều năng lượng bình an và trái tim luôn tràn đầy tình yêu thương. Và đề tài hôm nay chúng ta chọn đó là nói về hạnh phúc. Một đề tài khó nhận. Tại vì thầy đi tu nay là 26-27 năm rồi. Và phải bỏ ra hơn 10 năm, 10 mấy năm thì mới nắm bắt được hạnh phúc, mình giữ gìn được hạnh phúc. Rồi phải tiếp tục nuôi dưỡng, duy trì và phát triển. Chứ không thể lơi lỏng hay là nắm bắt được rồi thì hạnh phúc sẽ tự tồn tại đấy. Cho nên là thầy mới đặt câu hỏi là nếu mà thầy bỏ ra chừng ấy thời gian mới có hạnh phúc thì những người bận rộn như các anh chị đó thì làm sao để có được nhiều hạnh phúc? Không có dám nói là làm sao để có hạnh phúc, tại vì chắc chắn các anh chị ai cũng có những trải nghiệm về hạnh phúc. Chỉ có điều là nhiều khi hạnh phúc nó đến và đi rất là nhanh, và nhiều khi mình cũng còn mơ hồ hạnh phúc nó có thật hay là không. Tại mình thấy cái không hạnh phúc nhiều hơn là cái trạng thái tâm thức của mình đã ở trong trạng thái không hạnh phúc nhiều hơn là hạnh phúc. Nếu không muốn nói là khổ đau thì các anh chị hãy nghe một cái khám phá rất là mới cách đây chừng khoảng 6-7 năm để gây chấn động nước Mỹ và xã hội Tây Phương, có một nhóm nghiên cứu về thần kinh học mà cái người dẫn đầu đó là tiến sĩ Richard Hanson, là tác giả của những cuốn sách rất nổi tiếng như là Just One Thing, Buddha's Brain, hay là cuốn Hard Writing Happiness, và gần đây có cuốn là Resilience. Thì theo cái khám phá về não bộ đó, về trạng thái mà gọi là sung mãn hạnh phúc nhất của con người, thì Rich đã đưa ra 3 cấp độ. Cấp độ đầu tiên được gọi là contentment, mình có thể dịch là sự hài lòng. Thường thì chúng ta, những người còn trẻ, còn nhiều hoài bão, nhiều lý tưởng hoặc là nhiều mục tiêu để nắm bắt, thì chúng ta không có ưa cái chữ hài lòng lắm. Hài lòng nó cho mình cảm giác là mình phải dừng lại sao? Mình không thể tiến lên phía trước sao? Nhưng mà cái chữ contentment nó có nghĩa là bạn phải bằng lòng, bạn phải ưa thích, bạn phải trân quý những cái điều kiện hạnh phúc mà bạn đang có thì bạn mới hạnh phúc được. Còn nếu bạn thấy cái này chưa đủ hạnh phúc, phải có cái khác, phải có thêm nữa mới có hạnh phúc. Mình đã từng mong muốn có được B và mình đã đi về B, từ A đi về B. Tới B thì mình có hạnh phúc, có căn nhà, có xe cộ, có trương mục, có người mình thương, có một sự nghiệp coi như là B đó, thì mình cũng đã từng có hạnh phúc. Nhưng sau đó không bao lâu thì mình lại cảm thấy chưa đủ, và mình lại tiếp tục đặt ra một cái mục tiêu mới, đó là C. Rồi phải mất 1 năm, 2 năm, 3 năm mình đi về C. Và trên đường mình đi về C thì mình lại quên mất là mình đã từng có B. Đó là vấn đề của con người. Chứ giá như mà mình đi về C mà mình vẫn nhớ tới B, vẫn trân trọng B, thì không bao giờ mình than là mình không có cái gì để hạnh phúc. Tại vì mình có cái để hạnh phúc mà. Nhưng mà cái gì để cảm nhận hạnh phúc mới là vấn đề. Cái để hạnh phúc là có rồi, điều kiện để hạnh phúc là có rồi, mà cái cảm nhận những điều kiện của hạnh phúc là hạnh phúc đó là cái gì?
là cái bên trong, là tâm hồn, là con tim, là tâm, chứ không phải là những cái đó. Bản thân những điều kiện của hạnh phúc không thể làm nên hạnh phúc. Nó chỉ là điều kiện thôi, chỉ là chất liệu. Mà cái làm nên hạnh phúc là cái để cảm nó, biết cái giá trị của nó, và biết thưởng thức, biết nâng niu, biết giữ gìn, mới làm ra hạnh phúc. Mà cái đó là cái bên trong. Mà cái bên trong này đó, chúng ta có biết về nó không? Chúng ta có nuôi dưỡng nó không? Chúng ta có nắm bắt nó được không? Tại vì cả cái tuổi thanh xuân chúng ta là để nắm cái bên ngoài, chứ không có học cách để nắm cái bên trong. Hơi thở còn nắm không được kìa. Thở được một hai hơi là không bắt được hơi thở. Hơi thở chạy một đường, tâm chạy một nẻo. Ngồi yên 5 phút có được đâu. Thì bây giờ điều kiện hạnh phúc trước mặt nè, sờ trước mặt nè, nhìn vào nó 1 tiếng đồng hồ nổi không? Không nổi. Tại vì mình đã huấn luyện cái tâm mình là phải nhìn những cái thứ khác, không được nhìn một thứ. Mà trong khi cái thứ này là hạnh phúc, còn những thứ khác chưa chắc là hạnh phúc. Những cái tâm mình nó không nghe lời mình, cho nên chúng ta có rất nhiều điều kiện của hạnh phúc, nhưng không thể hạnh phúc. Bi kịch chưa? Chứ phải chi á, mình không có hạnh phúc là tại vì mình không có cái gì để hạnh phúc hết. Còn cái này là mình có nhiều thứ, nhưng mà con tim mình không có cảm được. Tại sao vậy? Tại vì đó là cái giá quá đắt để trả cho cuộc hành trình mưu sinh đầy gian nan, đầy phong ba bão táp. Trong cuộc hành trình đó, mình đã huấn luyện cái tâm của mình lúc nào cũng căng thẳng và mệt mỏi. Mình huấn luyện cho tâm của mình lúc nào cũng đầy phiền muộn, đầy tham sân si. Mình huấn luyện cho tâm của mình lúc nào cũng chụp bắt hết cái này tới cái khác, chứ nó không có chịu ở yên để nhìn sâu vào cái giá trị hạnh phúc mà mình đang có. Bạn có điều kiện hạnh phúc nhưng bạn không chú ý vào nó được. Thậm chí nha, chúng ta còn không có ý thức là mình đang có nó nữa đó. Quên. Chúng ta rơi vào tình trạng làm quên. Vậy thì Rich Hanson nói rằng bạn muốn có hạnh phúc thì bạn phải bằng lòng, phải vừa lòng, phải thấy được bạn đang có những điều kiện có hạnh phúc. Mà muốn thấy được thì phải có một cái thứ khác nữa mà Rich không có nói ra được, mà Đạo Phật nói ra. Đó là phải có một cái sự tỉnh thức, awareness hay là mindfulness. Tôi đang có mặt ở đây, giống như trong lúc ngồi thiền, Thầy có hướng dẫn đến các anh chị là just be here and now, no past, no future. Dwelling in the present moment is a wonderful moment. Chỉ có giây phút này, không có quá khứ, không có tương lai, không có đối tượng nào để nắm bắt hết. Ráng đi, ở yên trong giây phút này. Cái tâm nó phóng đi đó, thì mình đưa nó trở về. Rồi nó phóng đi, mình đưa nó trở về. Nhiều khi mình ngồi thiền 15 phút chứ nó phóng đi hết 14 phút rưỡi rồi. Đó là chuyện bình thường. Tại vì hàng ngày nó cũng phóng như vậy. Trước khi mình ngồi thiền thì nó cũng phóng như vậy. Thì trong khi mình ngồi thiền thì nó cũng làm y như từ hồi trước giờ mình huấn luyện cho nó. Chứ làm sao mình ngồi xuống mà nó không phóng được. Chỉ là khi mình bắt đầu ngồi xuống thì mình mới nhận ra là tâm mình nó như vậy, và mình phải huấn luyện nó. Thì cái lần ngồi thiền thứ 10 nó sẽ khác lần thứ nhất, lần thứ 100 nó sẽ khác lần thứ 10. Từ từ cái thời gian tâm ở lại trong hiện tại nó lâu hơn, 2 phút, rồi 3 phút, rồi 5 phút, rồi 10 phút, rồi 15 phút. Theo cách đó đó, khi mình bước ra đời sống, mình nhìn vào những điều kiện hạnh phúc, tâm mình nó sẽ ở lại. Nó ghi nhận, nó tỉnh ra, nó ghi nhận, cái này là hạnh phúc nè, cái này nuôi dưỡng mình nè, tự nhiên có hạnh phúc. Tự nhiên khi mình mở vòi nước lên, cái nước nó chảy xuống, tự nhiên mình có hạnh phúc. Tại vì mình thấy được mình đâu có đáng gì đâu mà nước phải phục vụ mình liên tục như vậy. Mà nước là từ đất trời đi tới. Mình đừng nghĩ cái chuyện này bình thường. Tự nhiên mình có cái ánh sáng của cái awareness, nhận biết, cái tự nhiên là mình hạnh phúc. Mình nâng cái chén cơm lên, cái ai ơi bưng bát cơm đầy,
dẻo thơm một hạt, đắng cay muôn phần. Công sức không biết bao nhiêu người mới có được chén cơm tự nhiên hạnh phúc. Buổi sáng mình vào trong nhà vệ sinh, mình chải răng, nhìn vào gương thấy răng còn nguyên vẹn, không cần phải lấy ra chải rồi lắp vô lại. Hạnh phúc quá trời rồi. Nghĩ một ngày nào mà phải lấy ra rồi chải xong rồi mới mất mấy phút rồi gắn vô lại, chắc đau khổ lắm. Cái đó gọi là có trí tuệ đó, có ánh sáng trí tuệ tham dự, tỉnh ra nhận thấy giá trị hạnh phúc. Nội bản thân mình thôi nè, từ sức khỏe tới tinh thần, tới hiểu biết, tới tài năng là dư đủ để làm cho mình có hạnh phúc rồi. Đừng nói chi là còn cộng hưởng với các đối tượng xung quanh. Rồi mình bước xuống cầu thang đó, và trước đó phải là trặc chân trước, phải là xi cà que trước. 3-4 ngày xong thì tự nhiên xoa bóp rồi trị liệu. Sáng hôm nay bước xuống cầu thang rớt nước mắt, thấy đi được, tưởng là không đi được rồi chứ. Và phải trải qua cái việc trặc chân như vậy đó mới thấy được cái việc đi lên cầu thang là một cái phép màu. Cho nên thiền sư Lâm Tế nói là địa thượng thần thông, đi trên mặt đất là một cái phép thần thông. Tại vì con chim thì nó bay, thì con người là đi. Con chim nó bay, nó thưởng thức cái vũ điệu của nó, mà con người đi không chịu thưởng thức cái vũ điệu của mình. Tôi có đề nghị quý vị vừa đi vừa múa, đi mà cảm nhận bước chân của mình dở lên đặt xuống thôi, chú ý vào nó thôi, không nghĩ quá khứ, không tương lai, không bị thu hút bất cứ đối tượng nào. Bỗng dưng đi xuống cầu thang, đi lên cầu thang cũng có hạnh phúc. Theo cách đó đó, mọi sinh hoạt cơ bản hàng ngày trong đời sống đã đủ làm cho chúng ta có hạnh phúc. Chứ đừng nói chi là những tiện nghi vật chất, hay là những người thương đem tới những tiện nghi về tinh thần cho mình. Ôi, mình có rất nhiều điều kiện có hạnh phúc. Không tin, tối nay về nhà, vào trong cửa phòng, đóng kín lại, các anh chị lấy ra tờ giấy A4, ghi xuống đây là những điều kiện hạnh phúc mà tôi có. Nhưng mà trước đó các anh chị nên ngồi thiền 15 phút để tâm nó tỉnh lại. Sau khi ngồi thiền xong, các anh chị đánh số từ 1 căn nhà, số 2 5 căn nhà rồi, số 3 mấy chiếc xe, số 4 rồi đó, công việc, rồi bạn bè, rồi người thương, sức khỏe, rồi trí tuệ. Chắc tờ A4 không đủ, mấy tờ A4. Rồi các anh chị mới ghi thêm những điều kiện không hạnh phúc, hay là những khó khăn mà tôi đang có. Thì chị liệt kê ra đi, thì nó cũng có đó, nhưng mà nó không quá 10 khó khăn, nhiều lắm là vài chục khó khăn, so với vài chục ngàn điều kiện hạnh phúc mà các anh chị đang có. Vậy tại sao các anh chị không có hạnh phúc? Tại sao các anh chị có vài chục ngàn điều kiện có hạnh phúc, trong khi các anh chị chỉ có vài điều kiện không có hạnh phúc, tức là khổ đau đó? Thì tại sao chúng ta không có hạnh phúc? Là tại vì cái tâm chúng ta nó rất là kỳ cục. Và chắc vì vậy mà mình trở thành con người. Đó là nó chỉ thích chú ý vào những cái điều bất như ý thôi, chứ nó không chịu chú ý vào những cái điều như ý. Nó mặc nhiên là những điều như ý đó phải là như vậy thôi. Và nó tin rằng chỉ khi nào nó có thể giải quyết được những cái điều bất như ý đó, dù chỉ là một điều thôi, nó mới có hạnh phúc. Cho nên cứ chăm bấm vào, cố gắng giải quyết. Mà càng giải quyết là càng kiệt sức và càng đau khổ. Tại vì có những cái thứ nó ngoài tầm tay mình, phải chờ thêm một số nhân duyên nữa mới có thể giải quyết được. Thì giải quyết được thì cứ giải quyết, nhưng mà nếu không giải quyết được thì theo Đức Phật, chúng ta hãy quay trở về để an trú, để nắm giữ những điều kiện hạnh phúc mà mình đang có. Làm được không? Tức là mình ra lệnh cho cái tâm của mình đừng chú ý vào nó nữa, đừng chú ý vào đối tượng đó nữa, đừng chú ý vào vấn đề đó nữa. Hãy chuyển tâm mình qua cái kênh bên này, những điều kiện của hạnh phúc. Tiếp xúc đi, kết nối đi, thưởng thức đi, tận hưởng đi. Tự nhiên trở thành một người có hạnh phúc, một người có gia tài hạnh phúc. Và họ hưởng được gia tài của họ thì họ có hạnh phúc, dù là những điều bất như ý vẫn còn có mặt. Và một triết gia nào đó đã nói rằng trong bóng đêm vô tận kia, hai người đứng trong song sắt nhìn ra, một người thấy bầu trời lấp lánh đầy sao, và một người chỉ thấy một màn đêm vô tận.
Đó là sự chọn lựa của chúng ta. Muốn nhìn vào cái gì? Nếu nhìn vào bất như ý thì cũng có một số điều bất như ý để làm phiền muộn. Còn muốn nhìn vào những điều như ý thì vô số điều như ý có sẵn chờ chừng. Vấn đề là làm sao để chuyển cái tâm mình nó qua cái kênh kia, từ một cái kênh chúi mũi vào những cái điều bất như ý qua cái kênh những điều như ý để có hạnh phúc. Thì phải luyện tập. Thiền là một cái phương pháp để giúp chúng ta có thể làm chủ tâm ý của mình. Đó, các anh chị đã trải nghiệm rằng cái tâm mình phóng đi thì mình đưa về, nó phóng đi mình đưa về, là đang lần mò học cách làm chủ tâm ý. Bây giờ cái tâm mà nó muốn bóc điện thoại lên nhắn tin mà quyết định không bấm, để xuống, chú ý vào bài giảng, thì là mình đang huấn luyện cái tâm của mình. Vậy thì theo Rich Hanson là chúng ta có sẵn những điều kiện của hạnh phúc. Và Rich nói rất đúng với tại giá của Đức Phật. Đức Phật cũng thấy như vậy. Chúng ta luôn có những điều kiện của hạnh phúc. Nhưng vấn đề còn lại là chúng ta chưa giải quyết cái tâm của mình. Cái tâm mình nó đang có vấn đề. Một là nó không có thấy được những điều kiện của hạnh phúc trước mặt. Nó bị che lấp, nó bị mờ mịt bởi những dự án, bởi những kế hoạch, bởi những tham vọng, bởi những tham sân si. Cái thứ hai là nó cứ chúi mũi, chú ý vào những cái điều bất như ý, mà nó quên lại những điều kiện như ý mà nó đang có. Cho nên câu hỏi đặt ra là mình có bao nhiêu điều kiện của hạnh phúc? Mình có tận hưởng, mình có trân quý những điều kiện của hạnh phúc ấy chưa? Sao mình tự cho rằng mình là kẻ không có hạnh phúc vậy? Mình đang thiếu những điều kiện của hạnh phúc, hay là mình đang thiếu một kỹ năng cực kỳ quan trọng mà nó không phải là kỹ năng nữa. Kỹ năng là cái từ hiện đại gần đây gọi thôi, mà nó là một cái phần tự nhiên của con người. Đó là con người có một cái sự tỉnh táo, một sự sáng suốt vốn dĩ để nhận ra những điều kiện hạnh phúc mà mình đang có. Gần lắm mà xa vời vời, sát cạnh bên nhưng mà không có tiếp xúc được. Cũng có thể một phần tại đối tượng, nhưng một phần cũng tại chính mình. Tâm mình có nhiều biến động, có nhiều sự xáo trộn quá, cho nên mình biết đó là điều kiện của hạnh phúc nhưng mà không thể làm được. Giống như là bài thơ của thi sĩ Dương Anh: một hôm ngựa bỗng thấy thanh bình, thảm có tình yêu dưới chân mình. Và chú ngựa hăng hái lao đi qua dải đồi xa bên kia, phiên nước đại ngày đêm, và bỏ cái cánh đồng mà mình đang rất là thưởng thức, nuôi dưỡng mình, với một niềm tin chắc chắn rằng là cỏ đồi bên kia xanh hơn, tốt hơn đồi bên này. Qua thử đi rồi biết nó có xanh thiệt hay không. Từ xa thì nhìn thấy vậy, tới gần đi rồi biết. Và để rồi khi chú ngựa mệt mỏi, rất là may là chú ngựa đã mệt mỏi trước khi qua cánh đồi bên kia. Chú ngựa đã dừng lại, buộc phải ăn cỏ trên cánh đồng bên này mà mình chưa có thoát ra được, buộc phải uống nước của dòng sông, dòng suối trên cái thảo nguyên này. Và trong giây phút đó, chú ngựa hoát nhiên tỉnh ngộ, nhận ra rằng thảm cỏ tình yêu dưới chân mình. Khi mình cần uống nước thì nước là điều kiện của hạnh phúc. Khi mình cần cỏ thì cỏ là điều kiện của hạnh phúc. Tất cả những thứ có mặt trong trái đất này đều hữu dụng, đều có giá trị đối với mình, với điều kiện là khi mình tiếp xúc với nó, mình phải ý thức sự có mặt của nó. Và chú ngựa đó sau khi đói khát và dừng lại thì nó nhận ra là mấy ngày qua mình dẫm đạp lên hạnh phúc để đi tìm hạnh phúc. Và may là chú ngựa đã dừng lại kịp. Thì trong cái cấp độ thứ nhất, chúng ta có thể đúc kết lại rằng để có thể có hạnh phúc, contentment,
thì chúng ta phải bằng lòng, hài lòng với những gì mình đang có. Hài lòng bằng lòng cũng có nghĩa là dừng lại để thưởng thức, để trân quý và giữ gìn. Ý thức mình có những điều kiện có hạnh phúc. Và để có thể có được ý thức đó thì mình phải sống chậm lại. Thậm chí đôi khi mình phải dừng lại vài nhịp để kịp nhận diện, recognize cái này là hạnh phúc, cái kia là hạnh phúc. Kịp nuôi dưỡng những cái hạnh phúc mình đang có, kịp giữ gìn những cái hạnh phúc mà mình đang có. Còn nếu mà mình cứ tiếp tục chụp bắt, lao tới phía trước thì mình sẽ tiếp tục dẫm nát lên những điều kiện hạnh phúc mà mình đang có. Và cấp độ thứ hai sau cái contentment đó là inner peace. Inner peace, bình an đến từ bên trong. Cấp độ cao hơn thì sẽ bền vững hơn. Và có một câu chuyện tôi rất là thích, thường hay kể cho đại chúng nghe mỗi khi nhắc tới bình an. Để có một bà lão này tên là Rabbiya, tu theo dòng phái Sufi, Hồi giáo Mật Tông Ba Tư. Thì một buổi chiều chạng vạng đó, bà bước ra ngoài đường, bà tìm kiếm cái gì đó. Và những người tu tập gần đó cũng là những người tu luyện, mới hỏi bà tìm cái gì vậy. Bà Rabbiya mới nói là tôi tìm cái kim. Thì họ mới nói trời đã tối rồi, con đường thì rộng, cái kim thì nó nhỏ xíu à, sao bà thấy đường mà tìm được. Thôi bà ráng nhớ coi là cái kim nó rớt ở cái đoạn nào đó, thì chúng tôi sẽ cùng nhau tìm phụ bà. Thì bà Rabbiya bà mới xua tay, bà nói thôi quý vị đừng có hỏi tôi câu đó, tại vì nó kỳ lắm. Hỏi sao kỳ? Nó tại vì cái kim nó rớt trong cái lều á. Thì một người trong đó mới nói là tôi nghĩ bà không có bình thường. Tại sao cái kim nó rớt trong lều mà bà ráng ngoài đường bà tìm? Thì bà Rabbiya cũng không có vừa. Bà nói thì tôi lý luận một cách logic thôi, chỗ nào tìm được thì tìm, chỗ nào có ánh sáng thì mình cứ lao tới thôi, bất kể nó rớt ở đâu. Thì nhóm người đó đứng dậy bỏ đi. Thì bà Rabbiya thật ra là một bậc chân tu có trí tuệ. Bà chỉ muốn khai thị cái nhóm người này. Bà mới kêu lại, bà nói vậy tôi hỏi quý vị nè, cái bình an của quý vị nó rớt ở đâu mà quý vị cứ đâm đầu ra ngoài tìm hoài vậy, cứ tìm ở nơi người khác hoài vậy. Bình an rớt ở đâu? Rớt ở trong lòng. Thì bình an là cái ở trong lòng. Nó rớt từ hồi nào? Nó rớt từ khi mình khởi lên một cái ý niệm mong muốn một cái điều gì đó, một cái desire trỗi dậy là mất bình an. Nó ngộ vậy đó. Khi quý vị cảm thấy mình đang đang căng thẳng, là đang bị stress, nghĩa là mình đang muốn một cái gì đó mà nó chưa có xảy ra theo đúng với ý của mình. Không tin, double check, kiểm tra xem cái mặt mình đang nhăn rờ nó cứng là nó đang muốn cái gì đó. Bảo đảm. Mà nhiều khi á, cái muốn nó rất là bình thường, rất không cần thiết. Tại cái tính, cái tật mình là hay muốn thôi, chứ thật ra không cần muốn cũng được. Dĩ nhiên chúng ta phải muốn, chúng ta phải có những cái khát vọng, phải có những mong cầu. Nhưng mà giá như con người chỉ thực hiện những mong cầu chính đáng thôi đó, thì con người đau khổ biết là bao nhiêu. Con người vì theo Đức Phật gọi là vì vô minh, delusion, ignorance, không có hiểu được cái quy tắc vận hành của đất trời giữa các cá thể với các cá thể khác trong cùng một bản thể. Con người thì không hiểu thân phận mình là như thế nào, con người không hiểu cái đời sống là như thế nào, gọi là thiếu trí tuệ. Cho nên con người tự vẽ đặt ra rất nhiều thứ, để rồi 5 năm sau hối hận, 10 năm sau hối tiếc, 30 năm sau cảm thấy mình hoang phí cuộc đời cho những thứ không cần thiết. Và cái nhận thức nó sẽ soi đường chỉ lối cho chúng ta. Nó buộc chúng ta phải có những cái mong cầu mà thiếu hiểu biết sẽ đưa tới sự sợ hãi. Chính những nỗi sợ hãi nó sẽ tưởng tượng lên những viễn cảnh tồi tệ,
Và vì vậy cho nên những cái môn cầu được đặt ra để bớt sợ hãi. Mà càng đặt ra thì càng căng thẳng, càng mệt mỏi, càng đánh mất cơ hội để sống. Cho nên khi mà cái tâm mình nó đang yên, đang thưởng thức chén trà, đang ngắm cảnh mặt trời mọc, đang nghe chim hót, thưởng thức một bản nhạc, ngồi bên người thương, thưởng thức công việc mà mình đang làm như cắm hoa hay là nấu ăn, bỗng nhiên trỗi dậy một cái ý muốn. Và nếu trỗi dậy mà mình đưa nó xuống được thì hay quá. Nhưng mình không có cái phép thần thông đó, mình không có cái tài năng đó, nó phóng ra là phóng theo nó luôn. Mình sẽ đồng nhất với cái mong muốn đó. Mình là cái mong muốn đó. Phải giải quyết, phải làm. Không giải quyết, không làm là chịu không nổi. Mà tưởng là cái gì? Từ đi đóng cánh cửa thôi. Tưởng là sao? Là dằn xiết cái tiếng ồn đó thôi. Tưởng là gì? Người đó phải về đúng giờ thôi. Tưởng là gì? Người đó phải ăn hết đồ ăn mình nấu thôi. Có những cái muốn nó rất là dư thừa, không cần thiết, mà nó làm xáo trộn tâm hồn của mình. Xáo trộn tức là tâm bất an. Từ một cái tâm an này nè, cái muốn nó trỗi dậy là bất an. Vậy nó rớt trong này phải không? Chứ đâu phải nó rớt ở ngoài kia đâu. Người kia có chọc mình giận thì người kia chỉ là tác nhân thôi. Còn mình nếu không có cái hạt giống giận sẵn á, không có tính khí giận á, thì sức mấy mà giận được. Đừng đổ thừa, đừng quy trách nhiệm. Cơn giận nằm trong này. Không ai đem cơn giận bỏ vào trong tâm mình được hết á, phải không? Nếu mình có sẵn một cái dung lượng trái tim đủ lớn, có một sự chấp nhận đủ lớn, thì không ai có thể làm mình giận được cả. Vậy thì hắn, kẻ kia, những điều bất như ý, nó chỉ là tác nhân, vai phụ. Diễn viên chính là đây, tác giả của cơn giận là đây. Thành ra cái yếu tố đầu tiên khiến tâm bất an đó là sự mong cầu. Yếu tố thứ hai đó là tâm chống đối, hatred, muốn loại trừ, muốn tránh né, muốn chống lại những điều bất như ý xảy ra. Cuộc đời là một chuỗi tập hợp của những điều như ý và bất như ý. Và chúng ta đã thừa hưởng quá nhiều những điều như ý rồi, có bao giờ mình từ chối đâu. Tại sao bất như ý xảy ra mới có vài điều mà nhảy dựng vậy? Thì đáng lẽ ra mình phải try to accept both good experience, bad experience. Đó mới là đúng cách. Mình phải chấp nhận cả hai, kinh nghiệm tốt và kinh nghiệm xấu. Thì ở này đó, vì mình không có được hướng dẫn, không có trí tuệ, cho nên mình sa đà vào, bám víu những điều kiện thuận lợi và cố tình tránh né, càng xa càng tốt những điều bất như ý xảy ra. Thì dĩ nhiên với bản năng sinh tồn, bản năng tự vệ, thì cái gì nguy hiểm thì mình cứ né, cái gì thiệt thòi thì mình cứ tránh. Nhưng mà né không nổi đâu, tránh không hết đâu. Những điều bất như ý nó luôn luôn xảy ra. Cho nên có một vị thiền sư nói rằng là cuộc đời này lắm chông gai, bạn không bao giờ dọn dẹp hết được. Bạn né chỗ này thì nó mọc chỗ khác. Giải pháp tốt nhất đó là bạn phải sắm một đôi giày thật là tốt để đi trên mọi chông gai. Phải luyện tập cho mình một cái nội lực vững vàng để đón nhận những điều bất như ý xảy ra, thay vì tránh né. Tránh không nổi đâu. Thì dĩ nhiên tránh được thì cứ tránh, nhưng mà tránh không hết. Cho nên hai cái thứ đại diện đó là tâm tham và tâm sân. Tâm tham là mong cầu, desire, tính luôn những cái mong muốn nhỏ nhặt nhất cũng đủ làm tâm mình nó lăn tăn, gợn sóng và bất an. Và những cái tâm sân là cái tâm chống đối đó. Chỉ cần một cái bực bội nhỏ thôi, một sự không hài lòng nhỏ cũng có thể làm cho gợn ba đảo. Cho nên gìn giữ được một cái tâm bình an là một cái điều rất là khó, quý vị, khó lắm luôn. Gìn giữ học soạn thì còn vậy. Gìn giữ cái chức vụ đó nó khó, nhưng mà nó vẫn còn dễ hơn là giữ được cái tâm bình an. Và phải tới một cái độ tuổi nào đó đó, tới một cái lúc nào đó thăng trầm đủ rồi, vinh dục đủ rồi, biết được bản chất của mọi sự nắm bắt, nó cũng rứa thôi, không có gì là hấp dẫn hết, thì chúng ta mới bắt đầu là chịu quay về. Và các nhà thơ, các nhạc sĩ viết những cái bài hát và có những cụm từ là
Về đây khi mái tóc còn xanh xanh. Của Phạm Duy. Hay là về đây đứng ngồi của Trịnh Công Sơn. Về đây là về đâu? True home. Going back your home. Về nương tựa chính bạn. Tới một lúc nào đó, không biết là mấy chục tuổi, hy vọng là dưới 40 tuổi, để còn nửa đời người sẽ sống tốt hơn. Nhận ra được rằng không ai có thể làm cho bạn hạnh phúc bằng chính bạn cả. Bây giờ nói không tin, bây giờ cứ nói là người đó phải làm cho mình có hạnh phúc. Mình tin vào người đó mà. Bây giờ nói không tin, cái công việc đó sẽ làm cho mình có hạnh phúc. Dĩ nhiên tôi cũng đồng ý với các anh chị, những cái điều đó có thể làm cho các anh chị hạnh phúc. Nhưng mà tối hôm qua đau bụng đó, người ấy có đau bụng giùm mình được không? Và những cái tuổi buồn, những cái cô đơn, những cái vết thương từ thời ấu thơ tới bây giờ đó, có ai chui vào tâm hồn mình chịu đựng được không? Không. Người ấy cũng đâu phải là thánh thần gì để lúc nào người ấy cũng giữ được một cái phong độ tốt nhất cho mình, để lúc nào cũng cười thật tươi, lúc nào cũng làm cho mình vừa lòng. Mà giờ này mình vẫn tin chắc mẻm rằng là người đó là cái người duy nhất làm cho mình có hạnh phúc là chết. Người đó chỉ đóng góp một phần thôi. Và mình phải là người chủ thể của tác phẩm hạnh phúc của mình. Mình phải tự tạo niềm hạnh phúc đó. Và người đó chỉ đóng góp một phần thôi. Và tại vì đó, hạnh phúc đó, là nó đến từ bên trong. Bây giờ người Tây phương bắt đầu xài rất nhiều cái từ inner, giống như inner power, sức mạnh bên trong. Ngày xưa họ thích power, quyền lực, hét một tiếng là người ta phải nghe. Nhưng bây giờ họ chê rồi, người Tây phương họ không thích cái đó này. Họ chuộng cái khác, đó là inner power, sức mạnh bên trong. Sức mạnh bên trong là gì? Đó là bạn sẽ không bị xô ngã bởi bất cứ những biến động nào xảy ra trong đời sống. Cái đó nó mới cool, mới ngầu á, phải không? Thì ngày xưa nó có cái peace, bây giờ người ta nói inner peace. Và Richard Branson đã đề cao cái cấp độ cao hơn cái contentment. Cái contentment là còn tùy thuộc vào các yếu tố thuận lợi bên ngoài. Và tới cấp độ này rồi thì Rich nói rằng là không có quá cần thiết những yếu tố bên ngoài, chỉ cần tâm hồn bạn bình an. Bình an đến từ bên trong chứ không phải là đến từ bên ngoài. Có hai loại bình an. Bình an là do người khác làm cho bạn an, ta nghe lời bạn, con bạn nghe lời bạn, cái bạn an. Là bình an đó cũng xài được, nhưng mà nó mong manh lắm, tại vì lát nó hết nghe lời. Rồi đó làm vừa lòng bạn thì bạn cảm thấy an, nhưng mà ngày mai họ có thể làm bạn thất vọng. Tại vì hoàn cảnh, đối tượng là dịch chuyển khôn lường mà, phải không? Sinh diệt liên tục, vô thường, impermanence. Thật ra Đức Phật nói chớ có lệ thuộc quá nhiều vào hoàn cảnh. Mà trong khi bản thân bạn có thể tự tạo bình an được. Inner peace có nghĩa là khi tâm không mong cầu nữa. Chết chưa? Không mong cầu sao sống. Nhưng mà đâu phải lúc nào cũng mong cầu đâu, phải không? Ngồi ở đây thì mong cầu chi? Không gian yên tĩnh, đại chúng dễ thương, nghe những cái lời nhắc nhở rất là gần gũi thì mong cầu làm gì? Dừng lại sự mong cầu vài giờ được không? Được chứ. Trong khi uống trà mình đừng mong cầu được không? Được chứ. Trong khi đi xuống cầu thang đừng mong cầu được không? Được chứ. Trong khi nấu ăn, trong khi cắm hoa, trong khi ngồi bên người thương đừng mong cầu được không? Được chứ. Chắc không được. Ngồi bên người thương là thế nào cũng có mong cầu. Anh làm cái đó cho em chưa? Hỏi câu đó là kể như là xong rồi, hết hạnh phúc rồi. Tại sao phải có cái đó mới hạnh phúc? Mà người đó ta ngồi bên cạnh mình là hạnh phúc rồi. Tại vì bố họ không ngồi bên cạnh mình nữa là sao? Họ ngồi chỗ khác. Rồi mình ngồi đây một mình thì làm sao hạnh phúc được, phải không? Mà ráng quản lý cái tâm sao mà đừng phóng ra cái mong cầu. Đâu phải là chuyện dễ, phải không? Mà nó lỡ phóng ra rồi mà thu nó lại được mới hay. Mình luyện cái đó. Tại vì nó không có hợp lý.
Dĩ nhiên là tôi vẫn đồng ý rằng phải mong cầu, nhưng nó phải hợp lý. Hợp lý ở cái chỗ rằng là đúng thời điểm và cần thiết. Còn nhiều khi mình hứng thôi, quen, cơ chế sản xuất tâm mong cầu quá tốt, thành ra không có stop nó lại được. Rồi tâm phản ứng. Mình làm ăn sao mà mấy năm trước mình chấp nhận những cái điều đó rất là dễ dàng, còn bây giờ rất là khó khăn để chấp nhận. Một là vì mình thành công quá mà, nhiều người kính trọng nể phục quá mà, cho nên cái tôi của mình, cái ego của mình nó to đùng, nó quen chấp nhận những cái điều yếu kém dở tệ. Mà những điều yếu kém dở tệ thì nó cứ xảy ra suốt ngày bao quanh mình, sao chịu nổi, phải không? Nếu mình cứ phản ứng là không bao giờ có được tâm bình an. Và nhiều khi mình làm ăn sao mà giờ cái tâm mình nó yếu đuối lắm, đầy sợ sệt, đầy sợ hãi, cho nên nó nghĩ cái gì cũng là nguy hiểm, tức là bị trầm cảm rồi đó, là rất phản ứng với những cái điều bất như ý xảy ra. Và theo cách đó thì không bao giờ có được tâm bình an. Có thể định nghĩa tâm bình an một cách giản dị là tâm không mong cầu, tâm không phản ứng. Đó là tâm gì? Tâm hoan hỷ chấp nhận mọi thứ xảy ra. Làm sao để đạt được? Tu luyện đi, thiền đi, bằng cách nào đó quay trở về với chính mình. Trước tiên là phải thấy được tâm của mình, thấy được cái thái độ mình đang sống mỗi ngày, thấy được những cái phản ứng bên trong, phải thấy được cái tâm mong cầu thì mình mới cô lập hóa nó, hay là quản chế nó chứ. Vậy thì thiền có nghĩa là looking inward, để mà recognize what's going on in your mind, là quay vào bên trong để nhận diện ra cái gì đang xảy ra trong tâm hồn mình vậy. Và cứ kiểm tra liên tục, cứ back yourself để mà kiểm tra là cái gì đang xảy ra trong tâm mình vậy. Kể cả khi mình ngồi bên người thương thì cái gì xảy ra trong tâm hồn mình vậy. Khi mình làm một công việc gì đó mình ưa thích thì cái gì xảy ra trong tâm hồn mình vậy. Mình có bị cuốn vào cái đối tượng đó không? Rồi khi mình làm những cái việc mà mình không thích thì cái gì xảy ra trong tâm hồn mình vậy. Mình có thái độ ghét bỏ, loại trừ cái công việc hay là đối tượng ấy không? Biết hết. Và trong thiền tập đầu tiên là biết trước, recognize, nhận biết. Nó có tất cả là 4 bước để chuyển hóa một cái năng lượng nó làm cho mình bất an. 4 bước mà người Mỹ nó gọi là RAIN, R-A-I-N, cơn mưa. Bước đầu tiên là R, recognize. Tôi nhận biết tâm tôi đang bất an. Đó là bước đầu tiên của thiền tập. Thiền tập là phải tỉnh, phải biết cái gì sẽ xảy ra. Bước thứ hai đó là chữ A, có nghĩa là accept hay là allow. Tôi để cho cái cảm xúc tiêu cực nó diễn ra, cho cái tâm hành tiêu cực nó diễn ra, mà tôi không có đè bẹp nó, tôi không có can thiệp nó, tôi không có trách móc, không giận hờn gì, cho phép nó diễn ra tự nhiên. Nhưng mà tôi giống như là đang watching a movie, đang coi một cuốn phim nó diễn ra như thế nào. Và bước thứ ba, I có nghĩa là investigate. Tôi thẩm nghiệm, tôi mới đặt câu hỏi là tại sao tôi giận, tại sao tôi dễ tự ái vậy, tại sao tôi dễ tổn thương như vậy. Là do bên trong hay là do bên ngoài, do người đó quá quắt, quá mức, hay là do tâm tôi đang yếu đuối. Tìm ra cái nguyên nhân là investigate, thẩm nghiệm. Bước thứ tư là non-identification, không đồng nhất. Tức là tôi sẽ không là cái mong cầu đó, tôi không là cơn giận đó, tôi lùi lại để mà quan sát. Lùi lại để quan sát, tức là non-identification, nhưng mà có cái observe hay là cái watching, cái gì đang diễn ra. Và theo cách đó thì bạn phải có công phu, phải luyện tập thường trực ấy, thì bạn mới có được cái skill đó, cái kỹ năng đó. Hồi trước bạn nhận diện cơn giận rất là trễ, nói ra rồi thì mới nhận ra. Còn bây giờ bạn luyện tập thường xuyên đó, thì bạn có được một cái thói quen là nhận diện rất nhanh, kịp thời, vừa mới khởi lên tâm ý là nhận diện được liền. Và thay vì trước đây là bạn sẽ tấn công, đáp trả lại đối tượng, thì bây giờ bạn lùi lại quan sát chính cái tâm lý bất an của mình. Tại vì sao? Vì bạn đã cay đắng cuộc đời này lắm rồi,
Cho nên bạn biết ưu tiên cho cái gì nhất, đó là gìn giữ tâm bình an. Thắng hắn không có gì quan trọng, đúng sai không còn ý nghĩa. Làm sao để giữ được cái tâm bình an? Cái gì mà làm phương hại tới cái sự bình an trong lòng là từ chối, không làm. Một cuộc vui có thể làm tâm hồn mình xáo trộn, mất mấy ngày mới quân mình được. Một cuộc đối đầu có thể làm tâm hồn mình tan nát, mất cả tháng trời nó mới yên định được. Thì không dạy gì để hy sinh một cái tâm bình an mà mình xây dựng rất là khó. Quý vị thấy mà ngồi thiền trầy trật nửa tiếng đồng hồ mà cũng không xi nhê gì. Tôi có viết trong cuốn Hiểu về trái tim 4 câu thơ, đó là: tùy thuận theo hoàn cảnh, không buộc theo ý mình, giữ tâm không giữ cảnh, tâm bình cảnh cũng bình. Và tới bây giờ tôi vẫn phải tiếp tục thực tập theo cái bài thơ này. Và trải qua nhiều thăng trầm dâu bể rồi, thì tôi cũng cay đắng nhận ra được rằng là hoàn cảnh mình không có nắm được, con người mình không có thay đổi được. Mặc dù là tôi đang làm công việc giúp mọi người thay đổi, từ không tốt trở thành tốt, từ tiêu cực trở thành tích cực, từ đau khổ trở thành hạnh phúc, nhưng mà tôi chỉ đóng góp thôi. Luôn luôn ý thức mình chỉ tạo thêm nhân duyên, điều kiện thôi. Còn thay đổi là phải chính cái đối tượng đó. Đối tượng đó phải là cái người đứng ra chịu trách nhiệm cho sự thay đổi bản thân. Thì sự thay đổi nó mới trở thành hiệu quả, hiệu ứng được. Và tôi biết rằng là nếu mình cứ tiếp tục rượt đuổi theo hoàn cảnh là mình sẽ phờ phạc, sẽ cạn kiệt năng lượng. Cho nên có những lúc và thường khi tôi tập tùy thuận theo hoàn cảnh. Mình có cái từ tùy duyên đó các bạn. Tiếng Anh có thể dịch là adapting to condition. Bạn đã có những điều kiện nhân duyên nào thì hãy ráng sử dụng nó thôi. Đừng có mong cầu những nhân duyên chưa có, và đừng có chối bỏ những nhân duyên đang có. Nhân duyên nào đã qua rồi thì let it go. Còn nhân duyên nào đang có thì let it be. Đừng có điều khiển, đừng có nhúng mũi can thiệp nhiều quá. Tập thuận theo. Trước giờ là mình cứ cãi lại phải không? Cứ sửa chỉnh theo ý của mình. Giờ mình thuận theo thử coi chuyện gì xảy ra. Nhiều khi hòa bình hơn đó. Nhiều khi chiến tranh sẽ kết thúc, hòa bình được thiết lập lại trong gia đình của chúng ta. Nhiều khi mình tùy thuận một chút, tự nhiên mình có nhiều người bạn, người kia bắt đầu kết nối trở lại được với mình. Mình giỏi quá mà, đánh đông dẹp bắc. Nhưng về nhà mình đâu phải là một nữ tướng nữa. Về nhà mình là một người vợ, một người mẹ, cần có cái sự lắng nghe, sự mềm mại, sự yêu thương. Mà muốn như vậy thì mình đừng có phải lúc nào cũng đúng. Dù mình biết là mình đang đúng, nhưng cũng phải giả đò ngó lơ, giả khờ một chút, để người kia được lên ngôi, để người kia được thể hiện, để người kia được thấy giá trị của họ ở trong mắt của mình. Cho nên là tùy thuận theo hoàn cảnh. Cái chữ tùy duyên có nghĩa là duyên chưa tới thì đừng có đắm đuối đi tìm, mà hãy trân quý cái duyên đang có. Trời đất cho mình như vậy thì hãy trân quý cái đó đi. Đừng có đòi hỏi, đừng có mong cầu. Mà nếu làm tốt cái duyên này rồi thì trời đất đưa tiếp những cái duyên khác. Cái duyên này mà chưa xử lý tốt mà đòi cái duyên khác để làm gì? Phải không? Gọi là tùy duyên. Chứ còn tùy duyên mình xài một cách tùy tiện, đó là khi mà hắn đã bỏ mình rồi thì không biết làm sao mà giữ hắn lại. Đó thôi, tùy duyên. Thì nó chỉ đúng được có một nửa nghĩa thôi. Nhưng mà mình nói như vậy là cũng để tự lường gạt bản thân, bớt đau buồn thôi, chứ mà có buông ra được đâu. Trong khi chữ tùy duyên còn một nghĩa còn lại là mình đang còn những cái duyên nào, hãy nắm bắt giữ gìn, trân trọng. Tùy thuận theo hoàn cảnh, không buộc theo ý mình, giữ tâm không giữ cảnh. Ưu tiên cho bình an hơn là chiến thắng thành bại. Thì dĩ nhiên ngoài thương trường thì mình phải khác, phải chiến thắng, phải hơn thua. Nhưng mà thật ra những người mà làm kinh tế lâu năm, họ đạt tới cái đỉnh cao rồi đó, thì của họ cũng không có buồn cái chuyện thành bại hay là khen chê nữa. Họ chỉ muốn giữ được cái sự bền vững trong cái sự nghiệp. Họ chỉ muốn được thảnh thơi nhẹ nhàng, họ chỉ muốn được bình an. Thật ra họ không có buồn đối đầu hay là phải thể hiện chứng tỏ gì nữa. Những người trẻ thì háo thắng thôi, chứ còn những người nhiều năm trong nghề, lão luyện rồi thì họ cần cái thứ khác hơn. Họ cần những người trung thành, họ cần những người bạn biết sẻ chia, chứ không có cần
những cái chiến công vang dội, được vinh danh, được tôn trọng. Cho nên là giữ tâm, mà tâm đây là tâm bình an, hơn là giữ cảnh. Cảnh là hoàn cảnh, situation, environment. Và khi tâm bình, cảnh sẽ bình. Câu này khó tin lắm. Và Đức Phật nói rằng là vạn pháp duy tâm tạo. Tất cả những gì mà mình thấy, mình cảm được trên cuộc đời này là do chính từ tâm mình nó phát ra. Vậy thì khi tâm bất an thì thấy thế giới bất an, khi tâm bình an thì thấy thế giới bình an. Mình mà ok rồi thì mình nhìn cái gì, everything is ok. Còn mình mà không có ok rồi đó, cái gì nó cũng có vấn đề. Cho nên lỗi tại tâm, lỗi tại tâm, lỗi tại tâm. Tức là mình không có đổ thừa một cách mặc định là tâm mình có lỗi. Nhưng mà quý vị kiểm tra tâm lại xem, nó an hay là nó bất an. Nó an thì không bao giờ nó thấy như vậy. Nó phải bất an nó mới thấy như vậy. Nó mới thấy là toàn là khiếm khuyết lỗi lầm của người khác. Thành ra để giải quyết một vấn đề, nhiều khi nó nằm ngay cái chỗ này, ở bên trong. Khi mình giải quyết được cái bên trong, làm sao để tâm nó trở về bình an rồi, thì vấn đề bên ngoài sẽ được giải quyết. Nó ngộ vậy đó. Và tôi vẫn nhắc rằng là kể cả khi cái đối tượng đó cứ khó khăn như vậy đi, không cần thay đổi cũng được. Bạn chỉ cần thay đổi cái tâm bất an của bạn trở thành một cái tâm bình an thôi, thì bạn dư sức để chấp nhận sự có mặt của đối tượng đó. Hay tới cái mức như vậy đó. Chứ không phải lúc nào đối tượng sai là phải thay đổi. Dĩ nhiên sai thì phải thay đổi, nhưng mà họ không đủ sức để thay đổi. Họ chưa có ý thức để thay đổi. Còn bạn thì có khả năng làm cho mình bình an hơn, làm cho dung lượng trái tim rộng lớn hơn, thì bạn hãy xung phong làm đi. Cấp độ thứ ba mà Chris Hansen nói đó, đó là caring hay là sharing, tức là một sự sẻ chia. Tưởng là khi con người đã được đạt tới trạng thái bình an trong tâm hồn. Mà quý vị nhớ ha, cái bình an trong tâm hồn nó mới dẫn tới cái true happiness, cái hạnh phúc chân thực. Thế nên trong đạo Phật mới nói là an lạc. An là peace, lạc là happiness. Phải có cái peace thì mới có cái happiness. Một cái happiness mà nó chỉ dựa trên cái feeling thôi, good feeling thôi, mà lòng thì đầy bất an, lo lắng, sợ hãi, canh me, coi chừng, rình mò, nghi ngờ, toan tính, thì nó không phải là cái true happiness. Ngồi bên người ấy mà mặc dầu là họ tặng mình những cái cảm xúc rất là dạt dào nhưng vẫn hồi hộp, thì cái đó không phải là true happiness. Ở trong một căn nhà rất là đẹp nhưng mà nhớ tới nợ trong ngân hàng, không phải là true happiness. Ăn món ăn rất là ngon mà không biết là nó có độc hay không, không phải là true happiness. True happiness đến từ bên trong. Như đã nói, khi bớt tham cầu, bớt chống đối, tâm lặng yên. Tâm lặng yên không phải là ngồi thiền tâm nó mới lặng yên, mà đứng ở đâu, ngồi ở đâu, làm gì, tâm nó cũng không còn phản ứng, không còn mong cầu nữa, nó hoan hỷ, chấp nhận hết mọi thứ. Cái đó là true happiness. Nhưng mà với cái sự giác ngộ của Đức Phật và Chris Hansen đo được cái dây thần kinh của con người, cái trạng thái sung mãn nhất không phải là inner peace, mà là caring, là sự hiến tặng, sự sẻ chia. Và chúng ta đã nghe câu nói rất nổi tiếng là happiness is only when shared. Hạnh phúc chỉ thật sự trọn vẹn khi chúng ta sẻ chia. Tại vì sẻ chia mới đúng với quy tắc vận hành của đất trời. Còn giữ một mình là sai. Mà mỗi ngày chúng ta đón nhận không biết bao nhiêu cái món quà của đất trời đưa tới, mà chúng ta sẻ chia quá ít hoặc là không chịu sẻ chia. Cho nên cuộc sống chúng ta nó cứ chao đảo, nó cứ khốn đốn, nó cứ lận đận, nó cứ khổ đau. Hãy thử làm phép sẻ chia đi. Dĩ nhiên đó là Richardson rất là hay khi đưa tới 3 cấp độ mà sắp theo thứ tự đàng hoàng. Từ sự hài lòng, rồi bình an đến từ bên trong, rồi mới tới sự sẻ chia được. Chứ khi không mà mình nhảy vào sẻ chia đó, mà chưa có cái bình an bên trong đó, thì sự sẻ chia này có nguy cơ nha, ẩn sâu những điều kiện bên trong. Ta thấy có nhiều người làm công tác từ thiện, có nhiều người làm công tác quỹ đạo,
Có nhiều người hăng hái giúp đỡ người khác, yêu thương người khác dạt dào mà cuối cùng đầy khổ lụy, rồi còn làm luôn cái người mà mình thương yêu khổ theo nữa. Cái đó không phải là cấp độ 3 mà Chris nói. Tại vì cái caring này nó phải unconditional, vô điều kiện. Nó như mặt trời chiếu xuống mà không có đòi trả tiền, phải vậy mới được. Không đòi phải khen ngợi, không đòi phải vuốt ve chiều chuộng, thì mặt trời mới tỏa nắng. Mặt trời vẫn cứ làm công việc của mình ban rãi, cho không thấy mất mát gì hết. Thì phải làm cho tâm hồn mình bình an, thì mình bước lên cái cấp độ caring. Nhưng mà dĩ nhiên mỗi ngày trong đời sống cũng có những lúc tâm hồn mình bình an và muốn hướng thượng, muốn cho đi mà không có đòi lại, thì cứ thực hiện, chứ không phải đợi tu gắt củ kiệu rồi thành một cái gì đó đạt tới một cái tâm bình an vững như kim cương rồi đó mới bắt đầu đi sẻ chia, thì nhân loại chết hết. Cho nên khi thấy lòng mình bình an và hiến tặng vô điều kiện được thì hãy cứ hiến tặng. Mà càng hiến tặng, càng cho đi thì con người càng rộng lớn, sự tự do sẽ rộng lớn. Tình thương rộng lớn thì tự do rộng lớn, mà tự do rộng lớn thì cuộc đời rộng lớn. Nơi nào cũng là nhà, ai cũng là người mình thương, chỗ nào cũng có thể làm mình có hạnh phúc được. Cái đó sướng quá trời quá đất. Mà cấp độ 3 này chỉ có thể xảy ra khi mà mình có một cái thấy nào đó đặc biệt, cái thấy về bản ngã, không còn muốn phục tùng bản ngã nữa. Phục vụ mấy mươi năm rồi cũng không được gì, nó đòi hoài rồi cứ phục vụ nó hoài chẳng được gì. Bây giờ hãy thử phục vụ tha nhân đi, phục vụ cộng đồng, phục vụ xã hội, thì tự nhiên cái ngã nó lại cứ yên à, nó thấy vui, nó thấy thích. Thành ra một trong những cách để mà giải cái bài toán bế tắc cuộc đời mình thì thử chọn giải pháp hiến tặng không điều kiện. Biết đâu cuộc đời mình đã mở lối thì sao. Và tôi thích cái câu nữa trong bài hát Khát Vọng là sao không là đàn chim vội bình minh thức giấc. Và tôi đang làm công việc đó, đánh thức những giá trị bên trong của con người. Và tôi có niềm tin mãnh liệt rằng là ai cũng có thể có hạnh phúc được. Tại vì tôi cũng đã từng khổ đau, cũng là một người bình thường, không có gì đặc biệt hết, rồi cũng khổ đau, rồi đi tìm hạnh phúc, rồi có hạnh phúc và giữ gìn được hạnh phúc. Và tôi cũng có niềm tin mãnh liệt rằng là ai cũng có khả năng tự chữa lành vết thương trong tâm hồn. Và tôi luôn nhắc nhở những bệnh nhân trầm cảm của mình rằng là bạn, thuốc là ở trong bạn. Chúng tôi sử dụng giải pháp tự chữa lành, self-healing. Bây giờ bạn phải nghe lời chúng tôi là bạn phải quay trở về với chính bạn để làm mới con người bạn lại, thay đổi cách sống đó lại. Trong đó bạn phải dành nhiều thời gian để chăm sóc bản thân mình. Có luyện tập thể thao, có ăn uống ngủ nghỉ đúng giờ giấc, có tiếp xúc với môi trường lành, có trở về kết nối với thiên nhiên, có sống đời sống tỉnh thức. Tất cả những yếu tố đó sẽ giúp bạn chữa lành vết thương trong tâm hồn. Đó là cái đó gọi là đánh thức, khơi dậy, nhắc cho mọi người nhớ rằng ai cũng có khả năng làm cho mình có hạnh phúc, ai cũng có khả năng làm cho mình chữa lành những vết thương trong tâm hồn. Công việc đó rất là thích, mà mình chỉ có thể làm được công việc này khi mà mình đã có hạnh phúc, đã lành những cái vết thương trong tâm hồn. Cho nên có nhiều việc để mình làm có hạnh phúc lắm, chứ không nhất thiết phải nắm bắt. Trong cái sự giác ngộ Đức Phật lại thấy rằng nắm bắt không mang lại nhiều hạnh phúc, buông xả nhiều khi sẽ mang lại nhiều hạnh phúc hơn. Thử buông đối tượng đó ra một chút xíu thôi, và trước nắm 100% và nắm 50% thôi, 50% cổ phần, thì tự nhiên vấn đề được giải quyết. Mà mạnh mẽ hơn nữa, nắm 10% thôi, hoặc là không thèm nắm gì hết. Hãy để đối tượng đó cứ là đối tượng đó. Đối tượng đó có cái lý do để như vậy, và họ sẽ chấp nhận cái hậu quả họ làm, và họ sẽ trưởng thành từ đó. Đừng có cứ phải nhúng mũi can thiệp vào, và nhìn nó lớn lên từng ngày từng giờ. Và they will learn much more. Và những đứa bé này nó sẽ học rất nhiều thứ trên thế gian này mà bạn là những bậc cha mẹ đó never know, không bao giờ biết hết được.
Thành ra đừng có dành con mình chỉ là con mình thôi, mà con mình còn là con của ai nữa? Con của đất trời, con của ông bà tổ tiên. Tại vì có những thứ của ông bà tổ tiên nó di truyền xuống không có tới mình mà tới con mình. Tại vì mình chỉ là thế hệ đại diện gần nhất thôi, phải không? Thành ra mình đừng có dành con mình chỉ là con của mình thôi. Con mình nó có nhiều thứ ở bên trong đó mà mình không có được, những thứ cực kỳ quý giá. Vậy thì hãy cố gắng để nó lớn lên tự nhiên nhiều hơn là mình nhồi nặng nó theo cái ý của mình. Đừng muốn con mình thành cái bản sao của mình, tại vì mình rất là đau khổ. Đừng có muốn con mình trở thành kẻ đau khổ. Hãy chỉ mình là hạnh phúc tuyệt đối thì cố gắng uốn nắn con mình thành cái bản sao của mình. Thành ra cuộc đời mình nó không có vui lắm, không có trơn tru lắm, thì hãy để con mình nó vượt qua, nó lớn hơn, nó hay hơn. Và đó cũng là một sự hiến tặng. Hiến tặng một cơ hội, hiến tặng một sự tự do. Trong cái sự hiến tặng nó có cái sự tuôn xả, có cái sự hỷ xả. Và đó là một cái hạnh phúc rất là lớn. Khi mà thấy tất cả những người xung quanh mình đều là những người bạn của mình, mà nói như Đức Phật là sâu sắc hơn, thấy những người lớn tuổi hơn mình là cha mẹ ông bà của mình, thấy những người ngang tuổi mình là anh em của mình, thấy những người nhỏ tuổi hơn mình là em của mình, tự nhiên hạnh phúc vô cùng. Và trong cái ý thức đó thì mình chỉ muốn bảo vệ, chỉ có muốn giữ gìn, chỉ có muốn hiến tặng, chỉ có muốn yêu thương. Khi tâm mà có thể yêu thương được càng nhiều đối tượng thì nó sẽ đạt tới cái mức gọi là vô lượng tâm. Tâm vô lượng. Thì khi tâm vô lượng có nghĩa là tâm là một dòng sông, tâm là đại dương, thì bao nhiêu nắm muối đổ xuống cũng không hề hấn gì. Có hai cách để mở rộng dung lượng trái tim. Một là quay về để chăm sóc cái vết thương trong lòng, chăm sóc cái tôi ích kỷ của mình. Hai đó là cố gắng hiến tặng, sẻ chia, giúp đỡ những người xung quanh, để cho tâm mình càng ngày càng rộng lớn hơn. Mà thật ra hai cái nên đi chung với nhau. Trong khi mình sẻ chia thì cũng phải có tu luyện, trong khi tu luyện thì cũng phải có sẻ chia. Để rồi tâm mình nó không còn lẫn quẩn trong cái chuyện yêu đương vớ vẩn nữa, mà nó đi tới cái compassion, love and kindness. Love and kindness đó là ban tặng niềm vui, còn compassion đó là sẻ chia nỗi khổ. Quý vị thử hãy thử tự nhận về mình cái sứ mệnh. Sứ mệnh của tôi là mỗi ngày tôi đều cố gắng mang tặng niềm vui đến cho mọi người. Dù chỉ là một người nói một câu nói, là người khác nở một nụ cười. Đó là một sự cam kết. Hoặc là tôi sẽ làm một cái điều gì đó để người kia cảm thấy bình an hơn, hạnh phúc hơn. Trước đây tôi có thể đem về rất là nhiều tiền, nhưng mà tôi buông câu nói là ai cũng nín thở. Ai ngồi gần tôi cũng bị tê liệt hết. Tại vì tôi ứa ra rất nhiều cái năng lượng độc, căng thẳng. Thì bây giờ tôi muốn hiến tặng, mà một trong những cái món quà quý giá nhất mà người thương tôi cần đó là năng lượng bình an của tôi. Người thương tôi có thể có đầy đủ hết mọi thứ rồi, chỉ thiếu bình an thôi. Mỗi lần tôi xuất hiện là bên kia cảm thấy vui, cảm thấy thoải mái, cảm thấy bình an. Đó là một sự hiến tặng vô cùng cần thiết. Quý vị hãy tự nhận cho mình cái sứ mệnh là mỗi ngày cố gắng ban tặng niềm vui cho một người hay là cho nhiều người, và sớt chia nỗi khổ của một người hay là nhiều người, nhất là những người thân của mình. Mà nhiều khi chỉ cần lắng nghe thôi, không lên tiếng ai đúng ai sai, không nhận xét, không phê bình, chỉ có lắng nghe nửa giờ hay là 1 giờ là quý vị đã giúp cho bên kia vơi đi rất nhiều nỗi khổ niềm đau. Rất là cần sự lắng nghe. Con rất cần mẹ lắng nghe, và khổ nỗi mẹ cũng rất cần con lắng nghe. Mà con lắng nghe mẹ mấy mươi năm rồi mà mẹ chưa bao giờ lắng nghe con, thì mẹ hãy thử ban tặng cho con cái cơ hội đó. Chiều hôm nay về nhà mẹ sẽ ngồi lắng nghe con 1 giờ đồng hồ. Con muốn nói gì nói trời, nói đất, nói trăng, nói cuội, nói tầm bay tầm bạ, mẹ cứ mỉm cười lắng nghe. Đúng sai không còn quan trọng, còn tin nhau được, còn nói với nhau được là quan trọng. Đó là một sự sharing, hay là một sự caring, quan tâm, chia sẻ.
với người mình thương. Và tôi đặc biệt tuyệt đối tin rằng cái hạnh phúc mà mình hưởng một mình nó không có đã lắm. Và tôi đã có những cái thứ đó rồi. Dĩ nhiên là tôi vẫn còn phải tu tập nhiều lắm, nhưng mà tôi đã có những cái trải nghiệm đặc biệt. Đã có những năm tháng ở trong rừng một mình ngồi thiền định, rất là vui, hạnh phúc. Và thật ra thì cũng có những lúc hơi sợ, hơi cô đơn, hơi hoang mang. Nhưng mà đó là những cái giây phút rất là ngắn ngủi. Còn lại là hạnh phúc với cây cỏ, với muôn thú ở trong rừng nhiều năm, không gặp bất cứ một người nào. Và nhiều khi mình chỉ nhìn xa xa bác nông dân làm bên kia đồi mà thấy hạnh phúc. Nhưng mà tới khi mà tôi bước vào cái con đường hiến tặng để giúp đỡ những người có khó khăn về tâm lý, những người đang khổ đau về tình cảm, những bạn trẻ hoang mang trong cuộc đời, thì thấy cái hạnh phúc nó lớn hơn rất nhiều. Mặc dù là khó khăn hơn, mệt mỏi hơn, nhưng mà khi mà thấy mọi người hạnh phúc, vượt qua được cái trận giông bão đó, hoàn hồn, tỉnh giấc, tìm thấy chính mình, tìm thấy lối đi, hạnh phúc vô cùng. Và hạnh phúc nó kéo dài từ ngày này qua ngày khác. Nó làm cho mình lớn hơn nữa. Cứ mỗi lần mình hiến tặng là con người mình nó lớn hơn. Và khi con người mình lớn hơn thì cái tầm nhìn mình nó cũng rộng lớn hơn. Thích lắm. Cho nên thầy cũng tin là quý vị cũng đã có những trải nghiệm đó. Và đã có trải nghiệm rồi thì quý vị hãy cố gắng tiếp tục duy trì và phát triển. Và hy vọng là bài chia sẻ này, 3 cấp độ của hạnh phúc, sẽ đánh thức được phần nào những giá trị tốt đẹp ở trong mỗi người. Và chắc là các anh chị còn phải chiêm nghiệm thêm rất nhiều về contentment, về inner peace, về caring, để thấy mình đang ở cấp độ nào và mình đã làm tốt chưa, và mình sẽ làm thêm cái gì nữa, hay là bớt lại những cái gì để mình giữ được hạnh phúc, nắm được hạnh phúc ngay từ bây giờ. Hạnh phúc không còn là vấn đề của ngày mai, của tương lai nữa. Hạnh phúc là ngay trong giây phút này, right here and right now. Đừng chờ nữa, đừng hẹn nữa. Do not miss appointment with your life. Đừng có lỗi hẹn với cuộc sống của bạn nữa. Hạnh phúc đang chờ đợi, người thương đang chờ đợi. Xin cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với hành trình sống tỉnh thức, nơi chúng ta cùng nhau khám phá, chia sẻ và thực hành những giá trị sống sâu sắc để có thể sống tỉnh thức, hạnh phúc hơn mỗi ngày. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng phân tích và khám phá một chủ đề vô cùng ý nghĩa, chạm vào hạnh phúc qua bài chia sẻ của thầy Minh Niệm. Một chủ đề sẽ giúp chúng ta nhìn nhận lại cách sống, cách yêu thương và cách hiểu về hạnh phúc. Trước khi vào phần nội dung chính, các bạn đừng quên bấm nút đăng ký kênh và bật thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào từ chúng tôi. Và nếu bạn thấy video này hữu ích, đừng quên chia sẻ cho những người thân yêu của mình. Phân tích các khái niệm trong chạm vào hạnh phúc. Trong bài giảng của thầy Minh Niệm, thầy nhấn mạnh vào một số khái niệm mà chúng ta thường không để ý nhưng lại có thể thay đổi toàn bộ cách chúng ta cảm nhận về cuộc sống. Đầu tiên là sự chấp nhận. Thực tế, nhiều người trong chúng ta luôn tìm cách thay đổi mọi thứ bên ngoài để cảm thấy hạnh phúc, nhưng ít khi chúng ta chấp nhận và yêu thương chính mình trong hoàn cảnh hiện tại. Hạnh phúc không phải là đạt được một điều kiện nào đó, mà là sự chấp nhận cuộc sống như nó đang là. Thầy cũng nói về sự buông bỏ. Chúng ta thường hay bám víu vào quá khứ, vào những kỳ vọng, những mong muốn. Nhưng khi chúng ta buông bỏ, chúng ta sẽ thấy rằng hạnh phúc thực sự đến từ việc giải thoát chính mình khỏi những ràng buộc, những áp lực không cần thiết. Ngoài ra, một yếu tố quan trọng mà thầy Minh Niệm chia sẻ là sự quan tâm đến hiện tại. Thầy khẳng định rằng hạnh phúc không phải là một nơi xa xôi hay một thời điểm tương lai.
Hạnh phúc chỉ có thể cảm nhận được khi ta sống trọn vẹn với khoảnh khắc hiện tại. Điều này được thể hiện qua thiền định và các thực hành mindfulness, sự hiện diện đầy đủ trong mỗi giây phút của cuộc sống. Hạnh phúc là gì? Có phải là một điều gì đó mơ hồ, xa xôi, chỉ có thể đạt được khi chúng ta hoàn thành những mục tiêu lớn lao trong cuộc đời? Hay đó là một trạng thái tinh thần mà mỗi chúng ta có thể cảm nhận ngay tại chính khoảnh khắc hiện tại, mà không cần phải chờ đợi hay tìm kiếm đâu xa? Câu hỏi này đã được thầy Minh Niệm phân tích một cách sâu sắc trong bài giảng của mình, mở ra cho chúng ta một cái nhìn mới mẻ và đầy thuyết phục về hạnh phúc. Theo thầy Minh Niệm, hạnh phúc không phải là một điều gì đó chúng ta phải đi tìm ở bên ngoài, không phải là thứ chỉ có thể đạt được khi có đủ tiền bạc, danh vọng hay thành công trong công việc. Thực chất, hạnh phúc là một trạng thái nội tại, là một cảm giác mà mỗi người có thể tự tạo ra từ bên trong chính bản thân mình. Nó không phải là việc đạt được một điều gì đó ta thiếu thốn hay ao ước, mà là khả năng chấp nhận và yêu thương chính mình trong bất kỳ hoàn cảnh nào. Hạnh phúc đến từ sự biết ơn những gì ta đang có và khả năng duy trì một tâm hồn bình an giữa cuộc sống đầy biến động này. Trong bài chia sẻ của mình, thầy Minh Niệm đã mời chúng ta nhìn nhận lại một cách sâu sắc về những khái niệm cơ bản mà chúng ta thường bỏ qua trong cuộc sống hàng ngày. Đầu tiên là sự chấp nhận. Thầy chỉ ra rằng rất nhiều người trong chúng ta luôn cố gắng thay đổi thế giới bên ngoài, hy vọng rằng nếu hoàn cảnh thay đổi, chúng ta sẽ hạnh phúc. Nhưng thực tế, hạnh phúc không phải là việc đạt được một điều kiện nào đó trong tương lai, mà là khả năng chấp nhận cuộc sống hiện tại như nó đang là. Chính sự chấp nhận này là bước đầu tiên giúp chúng ta cảm thấy thanh thản và hạnh phúc, ngay cả khi đối mặt với khó khăn hay thử thách. Thầy cũng chia sẻ về một khái niệm quan trọng khác, đó là sự buông bỏ. Trong cuộc sống, chúng ta thường xuyên bị cuốn vào những suy nghĩ về quá khứ, những ký ức buồn vui, những kỳ vọng và mong muốn về tương lai. Chúng ta cứ mãi đeo bám vào những thứ đã qua hoặc lo lắng về những điều chưa đến. Tuy nhiên, thầy Minh Niệm khẳng định rằng hạnh phúc thực sự đến từ việc chúng ta biết cách buông bỏ những gánh nặng đó. Khi chúng ta giải thoát chính mình khỏi những áp lực không cần thiết, chúng ta mới có thể trải nghiệm được sự tự do và bình an đích thực. Cuối cùng, thầy Minh Niệm nhấn mạnh một yếu tố cực kỳ quan trọng để đạt được hạnh phúc, đó là sự hiện diện đầy đủ trong mỗi khoảnh khắc của cuộc sống, điều mà thầy gọi là mindfulness, nghĩa là chánh niệm. Hạnh phúc không phải là một điểm đến xa xôi, không phải là một điều kiện mà chúng ta phải đạt được trong tương lai, mà là khả năng sống trọn vẹn với hiện tại. Chỉ khi chúng ta thực sự sống trong giây phút này, không lo lắng về quá khứ hay tương lai, thì mới có thể cảm nhận được sự an yên và hạnh phúc bên trong mình. Thực hành thiền định và các phương pháp chánh niệm chính là cách để chúng ta luyện tập sự hiện diện trong từng khoảnh khắc. Khi chúng ta thực sự tập trung vào những gì đang xảy ra xung quanh và trong chính mình, chúng ta sẽ nhận ra rằng hạnh phúc không phải là điều gì đó cần phải chờ đợi hay tìm kiếm. Nó luôn có sẵn trong mỗi chúng ta, ngay trong chính khoảnh khắc này, khi chúng ta biết dừng lại và cảm nhận. Tóm lại, hạnh phúc không phải là một đích đến, mà là một hành trình, một quá trình mà chúng ta có thể tự tạo ra từ chính bên trong mình. Nó không nằm ở bên ngoài, mà là sự chấp nhận, buông bỏ và hiện diện trong từng khoảnh khắc. Khi chúng ta hiểu và thực hành những điều này, hạnh phúc sẽ không còn là điều xa vời, mà sẽ trở thành một phần tự nhiên trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta. Phần tiếp theo, xin mời quý vị nghe các câu chuyện thiền định minh họa chủ đề chạm vào hạnh phúc. Câu chuyện Cái cây và cơn bão. Có một cây lớn đứng vững trong cơn bão mạnh. Mặc dù gió thổi rất mạnh, nhưng cây không tìm cách chống lại. Nó chỉ uốn mình theo gió và tiếp tục vững vàng. Trong cuộc sống, chúng ta cũng giống như cái cây đó, đôi khi không thể tránh khỏi những thử thách, nhưng khi biết chấp nhận và buông bỏ, chúng ta có thể đứng vững và bình an. Câu chuyện Chim bay qua cửa sổ.
một con chim bay vào một ngôi nhà và đậu trên cửa sổ. Người chủ nhà cố gắng bắt nó, nhưng con chim lại bay ra ngoài. Câu chuyện này nhắc nhở chúng ta rằng những gì đã qua không thể níu giữ, và chúng ta phải học cách để tự do bay lên, buông bỏ những điều không còn thuộc về mình. Câu chuyện cánh hoa sen giữa bùn. Cánh hoa sen mọc lên từ bùn lầy, vươn mình ra ánh sáng. Dù môi trường xung quanh đầy khó khăn, hoa sen vẫn tỏa sáng. Hạnh phúc cũng vậy, dù trong hoàn cảnh khó khăn, chúng ta vẫn có thể tìm thấy sự bình an và niềm vui khi biết chấp nhận và vươn lên. Câu chuyện một bát nước và cơn sóng. Một người thiền sư cầm một bát nước và hỏi học trò của mình: nếu tôi để nước này yên lặng, bạn có thể nhìn thấy phản chiếu của mình trong đó không? Học trò trả lời: có. Thầy tiếp tục: vậy nếu tôi khuấy nước này lên thì sao? Học trò trả lời: không. Câu chuyện này minh họa rằng khi tâm ta yên tĩnh, chúng ta có thể nhận ra được bản chất thật của mình và hạnh phúc sẽ tự đến. Câu chuyện con đường thẳng và đường cong. Một người đi bộ trên con đường thẳng, anh ta cứ mãi nhìn về phía trước mà không quan tâm đến những khúc quanh. Nhưng khi anh ta nhìn lại, anh nhận ra rằng những khúc quanh mới là nơi anh học được những bài học quý giá. Câu chuyện này giúp chúng ta nhận ra rằng không phải lúc nào hạnh phúc cũng đến theo đường thẳng, mà có thể đến từ những thử thách trong cuộc sống. Phần kết. Tóm lại, chạm vào hạnh phúc không phải là một cuộc hành trình tìm kiếm, mà là một quá trình nhận thức và thực hành từ bên trong. Hạnh phúc luôn hiện diện trong chính chúng ta khi chúng ta biết chấp nhận, buông bỏ và sống trọn vẹn với khoảnh khắc hiện tại. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe podcast hôm nay. Nếu bạn cảm thấy những chia sẻ này hữu ích, đừng quên nhấn yêu thích và chia sẻ để lan tỏa năng lượng tích cực đến mọi người. Và nhớ nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo trong hành trình sống tỉnh thức này. Chúc bạn tìm thấy bình an, chạm vào hạnh phúc